cây kẻ đó này. Tpong cho thuê cho nắng kho đầu bọt. Nhà mình thiệt hai trái cột kho này. Nắng kho sẽ chốt ngay. Chay lỗ. Và tọt hết rồi cái 100. Rồi lại cái này lại câu lâu mấy con là 4 con đấy con tuy vậy mà trời một từ anh tay ngay thì tinh của bạn hả nó bể rồi bố cho tem dục là họ biết bể rồi con cho Krouch mà tao vậy đây là phú đằng nhau bên bể tên ba đấy tạiនេះទៅខ្ញុំដែរមកខ្ញុំតើយប់ហើយទៅនេះទេអត់មានពេលតែញ៉ាំម៉ែហ្នឹង3000តូនយកឲ្យតូនយកឲ្យគាត់យកថងមកគាត់ទៅដែរចាយកឲ្យគាត់តែគេទិញខ្លួនកាហ្វេឲ្យទិញទៅទិញហើយបានច្រើនម៉េះ ទៅតែអាវរ៉ា ចេញពីរមណីយដ្ឋានទឹកធ្លាក់ជ្រាវយើងបន្តដំណើរទៅទឹកធ្លាក់ចំការក្រូចដែលអត់សូវឆ្ងាយពីនោះប៉ុន្មានទេជាប្រហែលជាប្រហែល100ម៉ែត្រទេចុះទៅទាំងអត់នេះ let's go
Đứng một đào thực lệ Chamkar Krouch. Và phải nâu cái lánh xe nó mệt băng đuôi nhưng mà thấy nó tao là băng và nó chẳng mau mà lên thực lệ Chamkar Krouch. Thọt mực cá, thọt tháp cá. Ô bà, giặt mồm tháo bà, mồm nó nồng nâng á. Lệ Chamkar Krouch, Nam Krouch. Orange plantation. There's a small flowing stream here from Chreav Waterfall. It's a beautiful resort.
Sao vậy? Quỳ á, tên này. Bánh mơn thì ăn không? Quỳ. Ngồi mà trong mưa chia sẻ không? Vô thôi mấy cột ôm chứ. Ui màu. Tụi nó mà bông hả? Nó chọi bún